Cũng tại buổi họp báo vào chiều ngày hôm nay thì ông Nguyễn Xuân Quang, người gây xôn xao dư luận vì vụ mất trộm vài ngày qua cũng đã có những chia sẻ về việc mất tiền của mình. Theo đó thì ông Quang cho biết là ông dự định sẽ cùng em gái về Long Thành, tỉnh Đồng Nai để mua đất trong tuần đầu của chuyến công tác. Tuy nhiên thì sau 2 ngày thanh tra, ông này đã không đi được vì công việc. Do vậy giao dịch mua bán đất thì chưa được thực hiện thì xảy ra việc mất cắp tài sản. Đi về Long Thành, Đồng Nai để xem đất và nếu được thì sẽ hợp tác để mua đất ở Long Thành. Đây là cái dự định ban đầu của tôi. Tuy nhiên trong 2 ngày thanh tra thì ngày cuối tuần thì tôi không lên trên thành phố Hồ Chí Minh được do cái công việc, cho nên là cái giao dịch này tôi chưa thực hiện được. Khi mà giao dịch chưa thực hiện được thì tôi lại mất cái tài sản của mình và đã gây ra những cái thông tin có những thông tin chưa chính xác và ảnh hưởng. Thứ nhất đầu tiên là cái cá nhân, sau đó thì là ảnh hưởng đến cái cơ quan tổ chức, cho nên là tôi ra rất là còn lại về cái vấn đề bổ nhiệm như phóng viên đã hỏi đấy, cái này đã có cái trả lời của đồng chí bộ trưởng cán bộ thì tôi xin phép không được trả lời trên.